Trẻ nhỏ phần lớn đều yêu động vật ngộ nghĩnh và gần gũi như chó, mèo, thỏ. Nhưng việc nuôi một chú chăn to dài đến 3,5 mét thì thật kỳ lạ. Nhưng với cô bé Inba 8 tuổi người Israel thì không, chú chăn này là bạn thân của cô bé. So với các bạn cùng lứa, cô bé Inba có một sở thích đặc biệt là bơi trong bể bơi sau nhà với người bạn thú cưng yêu thích của mình là một con chăn. Cháu tên là Inba, cháu thích tắm cùng bạn chăn của cháu. Con chăn cái màu vàng dài gần 3,5 mét này được đặt tên là Bella, theo tên của nhân vật nữ chính trong bộ phim hoạt hình nổi tiếng của Walt Disney, bởi màu vàng của nó khá giống với màu vàng chiếc đầm dạ hội người đẹp Bella mặc trong cảnh khiêu vũ với quái vật. Bella là một trong nhiều những con vật nuôi của gia đình cô bé, sống vui vẻ cùng nhau như trong một trại bảo tồn động vật ở một vùng nông thôn phía nam Israel. Nó giúp cháu giải khuây bởi cháu thực sự thích chơi với rắn và chăn. Thỉnh thoảng cháu còn giúp chúng lột da nữa. Và trong lúc dịch bệnh thì cháu giúp chúng được vui chơi. Người thân của cô bé cho biết Inba và Bella đã cùng nhau lớn lên và họ cảm thấy hạnh phúc khi cô bé hạnh phúc. Tôi thấy mọi thứ rất tự nhiên bởi Inba lớn lên với những con vật này, trong đó có cả rắn và chăn. Khi Inba còn nhỏ, con bé cũng từng bơi trong bồn tắm với nó. Bây giờ con bé đã lớn thì con chăn cũng lớn hơn, thế nên chúng có thể bơi trong bể bơi. Điều này là rất bình thường với chúng tôi. Tôi không thích rắn hay chăn, tôi từng không thích, nhưng giờ tôi bắt đầu thay đổi suy nghĩ. Khi tôi nhìn thấy em gái nhỏ của mình chơi đùa với con chăn lớn và cảm thấy vui vẻ, tôi cũng thấy hạnh phúc lây. Với cha mẹ cô bé Inba, khi một đứa trẻ làm bạn với các loài động vật, thì khi lớn lên sẽ trở thành người giàu tình yêu thương và biết quan tâm, chia sẻ với mọi người.